Lần này tụi mình sẽ qua Ý bằng máy bay, thế nên là mấy hôm nay mình cứ lo về kích thước hành lý hay là dung tích được mang lên trên máy bay á. Đó, Đó, mày thấy mày nghĩ lố không? nó bé xíu à. Yeah, chúng ta đã vượt qua thử thách rồi. Sau khi đã check size thì điều thứ hai chúng ta cần phải làm đó chính là security và coi liquid. Tại vì tụi mình có rất nhiều liquid. Chai rửa mặt CeraVe đã không vượt qua chính mình và đã phải gục mạng tại security gate. Yeah. Tụi mình đi một máy bay giá rẻ và Nó tuyệt vời. nó tuyệt vời. Ý là đây là cái hãng mà nó lần đầu tiên mình thấy một cái hãng nó làm siêu nhanh luôn nha. Kiểu như là nó vội thứ kiểu đùng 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 đùng. Bay còn tới sớm hơn giờ, bay đúng giờ nữa. Cú sốc thứ hai đó chính là không có nhập cảnh gì hết á. Mình cứ đi ra khỏi lối ra thôi. Không biết nó có cái này có legit không, có legal không ta? Ý là cứ đi ra thôi á. Weird. Chào mừng đến với Italy. Đi ngược lại. Ok, đi thôi. Gọi là không nóng lắm. Bây giờ đang là buổi trưa nhưng mà 20 độ. Ý là tụi mình Buổi tối tụi mình expect là nó sẽ phải siêu có Việt Nam á. có Việt Nam á. Nhưng mà buổi tối thì nó sẽ nóng hơn. Tầm 26, 27 độ. Không hiểu sao buổi trưa lại 20 mà buổi tối lại là 27. Đã tới được cái chỗ ăn rồi nhưng mà 1 tiếng nữa nó mới mở cửa nên bây giờ tụi mình phải đi vòng vòng. Thấy sáng tạo không? Thấy an toàn không? Phù hợp với những người sợ bị mất cắp nha. Đúng. Cho coi hình này. Yeah, thấy mặt tao rồi. Đẹp á, đẹp á. Nước ở đây rất trong nha. Có vịt, có cá, đâu thấy được cá luôn mà không biết mọi người thấy được không? Siêu trong luôn, nhìn nó hơi bẩn bẩn xíu thôi nhưng mà nó trong lắm. What? Nè, chắc nó cũng không bẩn tới vậy đâu. Không bẩn tới vậy đâu hả? Nhưng mà ở đây quá nhiều graffiti, ý là graffiti một cách bậy bạ, lung tung Và xấu xí. Ý là nó có mặt ở khắp mọi nơi luôn. Kể cả những cái công trình lịch sử cũng có luôn. Trời ơi, lúc nãy tụi mình đi vô nhà hàng này vào 12 giờ người ta mới mở cửa. Thế nên là kiểu phải chạy lòng vòng á. Nếu người ta kêu là nếu như mà phục vụ hỏi là có muốn water không thì mình sẽ phải nói là tap water please, để mình không phải tốn tiền. Không người ta sẽ mang một cái chai nước là chắc là phải là gấp đôi cái pizza của mình ăn luôn để cho mình uống. Gấp đôi hả? Nhưng mà hình như ở Ý mình có nghe nói là người ta sẽ ghi cái service fee dưới dạng, ý là phí dịch vụ người ta sẽ ghi dưới dạng là phí tiền tắt điện. Nếu như ta phải trả cái tiền này thì ta được lấy nó về không? Ta chỉ biết nó là cơm thôi chứ ta không biết nó như nào. Nhưng mà nếu mà không có thìa thì ăn cơm sao ta? Đúng rồi. Phải cái nó ăn bằng nghĩa. Ăn risotto bằng dĩa hả? Còn cái pizza này người ta cũng không có sẵn cho mình nên cũng đang suy nghĩ xem là nên ăn như nào. Ôi đúng là người nhà quê lần đầu lên phố.
này theo tụi mình thấy nha, với góc nhìn của tụi mình á thì nó mít. What the? Nhưng mà có vẻ như là quán này là một cái quán rất là nổi tiếng với người địa phương, tại người địa phương rất là nhiều. Ngọt đêm có ca hát Kiều Hoa Lê ơi. Tụi mình đang đứng ở Duomo Milano và theo như các bạn thấy thì kế bên tụi mình là một cái tượng đài của Vittorio Emanuele II và nó mô tả một vị vua cưỡi ngựa và tay cầm kiếm. Thì cái bức tượng này tượng trưng cho sự thống nhất của nước Ý vào thế kỷ thứ 19. Tụi mình đang đứng trước nhà thờ chính của Milano và nó được khởi công vào năm 1786. Cái quá trình xây dựng của cái nhà thờ này kéo dài gần 600 năm với sự tham gia của rất nhiều kiến trúc sư. Vì vậy mà nó tạo nên một cái sự pha trộn giữa các phong cách kiến trúc. Và nổi bật nhất là Gothic. Nó được hoàn thành vào thế kỷ 20 và trở thành một trong những biểu tượng kiến trúc Gothic đồ sộ và cũng là một trong những nhà thờ Công giáo lớn nhất thế giới. Ngay bên cạnh thì tụi mình sẽ thấy Galleria Vittorio Emanuele II. Thì đây là một trung tâm mua sắm xa hoa và nó còn có một truyền thuyết về một chú bò rất là nổi tiếng ở dưới sàn nhà nữa. Đấm phần gót chân lên phần vi á, rồi sau đó quay theo chiều ngược kim đồng hồ thì sẽ gặp may mắn. Nếu mọi người thấy á, là rất nhiều người đã làm, cho nên là nó lõm xuống phía dưới luôn, quá đẹp. Và bây giờ đi Lake Como thôi, tại vì 3 giờ sẽ được nhận phòng Lake Como, bây giờ là 3 giờ rồi. Đoán xem ai lên tàu mà không mua vé. Ta lên trước, xong rồi cái tự nhiên mình không thấy cái máy để tách thẻ đâu hết. Đúng. Sao mọi người cứ lên, sao mọi người ngồi thôi. Cái Nhi đi đằng sau, cái mình quay lại, hình như phải mua thẻ. Tại vì mình quay ra thì mình thấy có cái ticket office này nè. Cái mình assume là mình phải mua. Và bây giờ mới là có 5 giờ chiều thôi, nhưng mà tụi mình đã đi 10 cây 7 rồi nha. 10 cây 7 Khoảng khắc mà tụi mình bước tới cái khách sạn ở Lake Como xỉu rồi. thì có nhức mỏi người lắm rồi. Đằng kia có thác nước, và đó sẽ là điều tụi mình ngắm tới vào sáng sớm ngày mai. Eo Lake Como siêu đẹp, trừ việc homestay ở trên dốc, và cái dốc này đáng sợ một cách không thể tưởng tượng được. Hôm nay tụi mình đã đi 10 cây số nhưng cũng không thể nào so sánh được với sự đáng sợ của con dốc này. Con dốc này chỉ 1 cây thôi. Nhưng mà được cái là chỗ phòng bếp siêu ấm cúng luôn, có cực kỳ đầy đủ, có cả lò nướng. Pizza hồi sáng ăn còn nè, xong rồi bây giờ bỏ vô lò nướng nướng lại. Quá đã, có đồ ăn tối. Nấu thêm một gói mì nữa là ngon ơ. Có vẻ như là không có đũa rồi. Đây là ý mà chân ăn bằng đĩa đi. Đúng rồi, 2 cái đĩa. Lạnh phết đấy. Nhưng mà đi bơi thôi. Mình đã tập 2 bài warm up rồi nha mọi người. Nãy trong phòng á bật Chloe Ting lên warm up 2 bài rồi.
Lát xuống con bóp bài nữa nha chân nha. Có đúng đường không trời? Chỗ này thật sự là như kiểu Đà Lạt luôn á. Nó lạnh nha, nó sương mù nha, Nó dốc nha. xong nó dốc nha, kiểu mấy con chó Đà Lạt nữa thôi á. Tụi mình đi xuống thì bị mắc mưa. Trời mưa, Ủng hộ tụi mình rồi. hết mưa trong lúc đường tụi mình đi về, nên là tụi mình nghĩ á, là đang có một thế lực nào đó ngăn cản tụi mình đi bơi. In a good way nha. Ha ha. Tôi đã đến cánh đồng cà phê sau khi một hồi loay hoay. Yeah. Cái cà phê nè. Có một cái bảng siêu kỳ và nó là nam và nữ. May quá tụi mình là nữ. Bây giờ tụi mình sẽ giới thiệu sơ qua về Lake Como nha. Thì đây là một cái hồ được hình thành từ băng tan và nó có hình chữ Y ngược. Và ở đây cũng có một cây cầu rất nổi tiếng. Đó cũng là lý do chính tụi mình muốn ở lại một đêm ở Neso. Bên cạnh đó thì tụi mình có một cái tam giác vàng từ 3 ngôi làng là Bellagio, Menagio với lại Varena. Ngoài ra thì ở đây còn có rất là nhiều villa được sử dụng làm phim trường các bộ phim nổi tiếng và đặc biệt là Star Wars. Nhưng mà tụi mình lại không có quá nhiều thời gian để đi tham quan tất cả, thế nên là tụi mình chỉ chọn Bellagio để đi lần này. Chào mừng đến với Bellagio. Mấy em nữa bị kẹt vô cái cửa. Đúng rồi, chân kể mọi người đi. Hồi nãy mình đang đứng ở ngay sát cửa, xong cái tự nhiên cửa nó randomly mở mà không có ai ra vô hết nha. Xong cái nó kẹp mình lại luôn. Cái Bây giờ đi kiếm chỗ nào đó mà có thể vứt cái vali được. 3, 2, 1. Rồi, xin phép đến chuyên mục ASMR. À không, review chứ. bánh toast, ham and cheese, bánh giò, Rộp. phô mai ngon, Có này, hot chocolate. mình cũng gọi hot chocolate luôn. Thế là Và nó thật sự hot. đặc á. Nó, đúng rồi, nó đặc. Như là Nó vừa chuẩn vị đắng và vị ngọt. lần thứ hai mình thấy người ta ăn dưa lưới với bacon. Lần thứ hai nha. Có nghĩa là có vẻ như là đây là một cái món khá là nổi ở đây. Chân thì không thích ăn, Chân nói là trông món này hơi đáng sợ và không muốn thử. Phúc ơi, mày là người miền Tây đó, mày thử cho tụi tao đi. Ê ơi, cái núi đẹp quá à. Ý là trong cái núi nó kiểu Moana. Giống Hội An không mọi người? Ý là nó cũng đều có những cửa hàng may, những cửa hàng lụa. Chúng tôi quyết định đi tàu Và ngồi đợi 2 tiếng. và ngồi đợi 2 tiếng. Trên đường đi về Como. Đây là ghế ngồi view cửa sổ nha. Khoai lên. Cái này á là nó ý đồ hết. Lỡ mà mắc rìa mình lao vào. Màu đen. Ngồi ở đây còn có khí trời nữa. Chào mọi người, đây là Next Showbiz nè. Cái chỗ đây lúc nãy tụi mình ở. Đây là cái căn nhà để nhảy xuống kìa. Còn kia là cái cầu. Trời ơi. Nó. Có vẻ như chúng ta sắp tới Como rồi. Nói gì vậy? Nói gì Mày nói? soạn kịch bản ta đi. Chào mừng các bạn đến với Como. Chào mừng các bạn đến với Como. Yeah.
Đây là nhà thờ chính của Como nha. Rất là đẹp nhưng mà chụp hình không thể. Đó, đẹp chưa, bự chưa. Mà xung quanh ở đây, hai bên ở đây là nó có mấy cái nhà hàng nhìn xịn lắm. Là người ta ngồi người ta ngắm cái nhà thờ này nè. Tụi mình cũng qua một bên hông mà tụi mình ngắm nha. Tụi mình cũng đi nhà hàng luôn. Coi giá cả ok không nha, dưới 10 ơ thì ăn. Cái chai nước lọc 10 ơ. Sau khi xem hết nhiều cửa hàng, tụi mình thấy cửa hàng này ok nhất nha. Chào mừng các bạn trở lại với McDonald's. Giờ phải đợi đến còn 2 tiếng nữa đến giờ xe buýt chạy. Đây là ăn cay, nhầm. Còn đây là đây là 2 bàn tay. Chân mô phỏng lại 2 bàn tay này đi. Hết tay rồi. Như này nè. Tao một tay, mày một tay. Mày đang dùng tay phải hả? Tao dùng tay trái. Thử quay tao. Ê, cái này cảm giác như kiểu Kame Kageha vậy á. Rồi, bây giờ đi bus đến Venice thôi. Let's go. Được rồi, xe buýt tới rồi, đi thôi. Tụi mình đang ở Venice nè. Và kiểu cái phương tiện công cộng ở đây nó hơi confusing á. Tụi mình không biết bắt cái tàu nào và không có một số liệu nào hiện lên ở đây. Nhưng mà I think it's kind of nice. Tao nghĩ người ta sẽ tự mua, như kiểu mỗi nhà thay vì có một cái ô tô thì người ta có một cái tàu vậy á. Cái thuyền nhá. Bây giờ là chuyên mục giải đáp thắc mắc cho câu hỏi vừa rồi. Một điều đặc biệt ở Venice đó chính là ở đây không có xe cộ và chỉ có tàu thuyền thôi. Tại vì đường ở đây rất là hẹp. Và nó có một con đường là hẹp nhất thế giới, chỉ có 53cm thôi. Thiên đường Venice có thể biến mất vĩnh viễn trong 100 năm tới. That's why we're here. That's why we're here. Đây cũng là nơi đầu tiên mở sòng bạc công cộng vào năm 1638. Và cái thời gian này á, mọi khách chơi đều phải đeo mặt nạ. Đó cũng là một trong những truyền thống ở Venice. Và người ta tin rằng là nó sẽ làm mờ đi ranh giới giữa quý tộc và dân thường, khiến cho cái không gian sòng bạc nó kịch tính và bí ẩn hơn. Ok, giờ mình tới bài học số 3 nha. Là tụi mình đang đứng ở quảng trường Thánh Marco. Thì đây coi như là quảng trường chính của thành phố Venice. Nhưng mà quan trọng á là ở ngay dưới quảng trường là kỳ quan tháp đồng hồ. Thì tháp đồng hồ này được xây vào từ khoảng năm 1496 đến 1499. Nhưng mà cái tầng thứ 3 là được xây vào năm 1755 cơ. Thì đây là một cái đồng hồ thiên văn học miêu tả cả chu kỳ tuần trăng, mặt trời và cả các cung hoàng đạo luôn. Bây giờ là mấy 8-9 giờ sáng. 9:30 rồi. 9:30. Nhưng mà rất nhiều hàng quán đã mở cửa. Hầu như luôn á. Hầu như luôn á. Context là nếu ở Hà Lan thì chắc là nó đặt 10 giờ mở cửa thì 11 giờ vẫn chưa thấy nhân viên luôn á. Tới cái lúc tụi mình ở Milan là quán ăn kia 12 giờ mới mở cửa. Cảm giác nó an toàn mà nó náo nhiệt, nó vui vậy á. Đúng, mà toàn người già. Tao không biết toàn người già thì có phải là tốt hay không. Đây là cầu sáng của tụi mình gặp. Là tụi mình sẽ phải tạm biệt Venice và đi đến Rome. Nếu mà không nhớ thì tụi mình đã không được bơi ở cầu Neso. Nhưng mà may mắn là khách sạn lại có hồ bơi, thế nên là tụi mình vẫn có thể tận hưởng Italy Summer. Yeah! Italy Summer. Đi thôi. Ở đây đa phần hình như tất cả các hồ bơi Ý, đặc biệt là hồ bơi công cộng nha, là lúc nào tụi mình cũng thấy về cái quy định là phải đội mũ hết. Thế nên là
Chúng ta sẽ phải đội mũ nha. Để mà nhân dáng vậy á. Theo một cách không tốt nha, khách sạn của mình quá xa. Thế nên là nếu như mà đi á, bây giờ cũng tối rồi, kiểu hai đứa đều sợ nguy hiểm á. Thế nên là thôi ăn ở dưới nhà hàng. Nhìn vậy chứ to nha. Bàn tay nè. Ăn thôi. Cái đó ăn thì hả? Đói quá ăn thôi, ăn thôi. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi lòng vòng Rome trong ngày đầu tiên. À không, ngày thứ hai. Trung tâm Rome, lòng vòng trung tâm Rome. Chào mọi người, đi nào. Ôi ngược sáng. Ôi vẫn ngược sáng. It's time for souvenir. Quá đáng yêu. Xung quanh Rome là 3 tỷ cửa hàng về tranh. Chúng ta sẽ thử món đó nha. Được không? Không ăn watermelon, watermelon đó khách hàng không có này. Ồ đầy quá. Như ăn rồi hả? Chân này cầm nè. Gà ngon không? Nó hơi đá. Phóng viên Nguyên Nhi đang tường thuật trực tiếp tại Rome, Ý. Tụi mình đang đứng ở trước vương cung thánh đường Santa Maria Maggiore. Và phía trước đó, nó sẽ có một cái cột cao 14 m. Đây là cột duy nhất còn sót lại ở Roman Forum. Chung là cái cột này ở trên đỉnh cột nó sẽ có một bức tượng đồng của Đức Mẹ Đồng Trinh Maria đang bế Chúa Hải Đồng. Ở phía bên hông á, tụi mình có một tấm bia tưởng niệm việc di chuyển cái bức tượng Đức Mẹ lúc nãy ở bên trong cái vương cung đi ra ngoài vương cung. Đây là căn của tụi mình. Và để vào nhà thì trong này có để chìa khóa để mở cửa. Và Ngày hôm nay thì tụi mình dành ra để đi mua sắm và đi dạo, chứ không có đi tham quan nhiều các địa điểm. Thế nên là bây giờ tụi mình sẽ về nhận phòng. Mà cái đường đi lên phòng của tụi mình cũng rất là thú vị lắm. kiểu đầu tiên mình sẽ phải mở một cái cửa chính, rồi sau đó bên trong là một cái cửa phụ, rồi sau đó sẽ phải mở hai cánh cửa thang máy, rồi sau đó lại mở thêm một cánh cửa căn hộ, và sau đó lại thêm một cánh cửa nữa để vào căn phòng của tụi mình. Nên là kiểu nó rất là nhiều lớp bảo mật, nên là mỗi lần mà ra vào là tốn rất là nhiều thời gian. Tụi mình sẽ bắt đầu ngày sinh nhật của Trân bằng cách đi ăn sáng bằng một cái món mà Trân muốn thử. Rồi sau đó là mình sẽ dành cả ngày đi tham quan các địa điểm nổi tiếng nha. Sau khi đi ăn sáng xong thì mình sẽ đi qua đấu trường La Mã nha. Và đây có một cái sân skateboard của Adidas. Quá ngầu, quá chất. Thì tụi mình đã tới đấu trường La Mã, nhưng có một điều là tại sao mấy con quạ ở chỗ này á, nó lại kiểu đốm xám và đen, chứ không đen thui như quạ bình thường. Đấu trường La Mã nè, quá xinh. Bây giờ đang có rất nhiều người bên trong. Vào ngày thứ hai ta nghĩ người ta đều là những người thất nghiệp đi Colosseum vào thứ hai. Nghỉ hưu. Tụi mình là những người nghỉ hưu đi Colosseum vào thứ hai. Ok. Làm gì trời. Tao thì sáng cố gắng xóa dung lượng, xong rồi giờ về quay spam. Ok, bây giờ nghiêm túc nè.
Tụi mình sẽ để một cái map ở đây để mọi người có thể hình dung là các địa điểm này rất là gần nhau, thế nên là nó sẽ theo một cái thứ tự nhất định á. Tụi mình đang đứng ở đấu trường La Mã và đây cũng từng là cái nơi mà cho các đấu sĩ cũng như các động vật đấu với nhau. Và đôi khi thì không phải cái người thua cuộc khi nào cũng chết, mà là họ sẽ được sự tha thứ từ khán giả hoặc là người chiến thắng. Wow, wow. Fun fact về đấu trường La Mã là cái một phần bị vỡ của nó sẽ một phần là do thiên nhiên tàn phá hoặc là sự khai thác của con người. Sau khi mà đế chế La Mã đã phai tàn thì người ta khai thác đá và kim loại, cho nên là cái lúc đó nó bị vỡ và nó bị như vậy đó. Và ngay bên cạnh đấu trường La Mã là Khải Hoàn Môn. Đây là một trong những cái khải hoàn môn trên thế giới và nó được xây dựng với mục đích là để ăn mừng các chiến thắng vẻ vang. Bởi vậy nó cũng có tên là Constantinus, có nghĩa là chiến thắng vĩnh hằng. Chúng ta có bản đồ đi xâm lược của Rome. Đầu tiên là một đốm trắng ở chỗ này, rồi sau đó trắng, rồi sau đó trắng hơn nữa, rồi sau đó trắng hơn là trắng. Đó sao? Quá nhiều trắng. Và ngay phía sau đấu trường La Mã thôi, tụi mình sẽ đến với Roman Forum. Chúng ta đang đứng tại Roman Forum. Khá chắc. Chắc thế. Đan tích. Đá này là mấy cái cột hồi xưa. Đúng rồi. Hay không? Mà có tụi nó Người ta chồng lên nhau á. Nó là những cái mảng hình tròn, sao người ta chồng lên nhau? Sao người ta đem lên được ta? Ròng rọc. Ý là tao nghĩ cái này người ta mới xây lại á. Không, tao nghĩ là nó vẫn y nguyên á. Kiểu tao nghĩ người ta bảo tồn bằng cách buộc lại hai dây chun ở giữa kìa. Bây giờ tụi mình đang đứng tại đài tưởng niệm của Victor Amire II. Thì ở ngay chính giữa đâu? Chính giữa đây. Đâu rồi? Sao tao không di chuyển ở tay đây ạ? Đó, ngay chính giữa thì là tượng đồng của Victor. Thì toàn bộ nguyên đống này sẽ được xây bằng đá cẩm thạch trắng. Và ở hai bên á, thì sẽ có hai cái quadrigate, có nghĩa là xe 4 ngựa. Ở bên phải thì sẽ tượng trưng cho sự tự do, còn bên trái thì sẽ tượng trưng cho sự hợp nhất. Và cái này siêu bự luôn. Sao con này lại lè lưỡi ra vậy? Trông có vẻ hơi xấu. Nhiều vai. bao nhiêu đồng đó ngồi đây? 2,5 đồng. Đống này là 2,5 đồng á. Chúc mừng sinh nhật Trâm nha. Bánh kem hả? Đúng rồi. Happy birthday to... Review đi Trâm, review đi. Đó. Ủa, gì kỳ lạ vậy? Đó. Đâu mày ăn đi. Wow. Ở Pantheon hay là cung điện các vị thần thì ở phía trước mọi người sẽ thấy có 8 cái cột đá hoa cương xám, rồi sau bên trong là sẽ dần được chia theo làm 3 cái cột nữa. Ở bên trên đó thì cái vòm nó sẽ có một cái lỗ, và nhiều người nói rằng là cái Pantheon này bản chất nó là một cái đồng hồ mặt trời khổng lồ. Chào mừng các bạn đến với McDonald's đẹp nhất Rome. Lúc nãy cô nhân viên gọi là 3 Uno Quattro, và sau mình ra mình nhận đồ ăn. Mình nghĩ bây giờ mình là local rồi, because now I understand Italian. Lúc nãy tụi mình đã về nhà thay đồ rồi. Tại vì là nếu mà muốn đến nhà thờ thì sẽ phải mặc đồ kín vai và kín đầu gối, nên là bây giờ mình sẽ đi xe buýt đi đến Vatican nha, tại Vatican cũng khá là xa, và đi xe buýt. Questa parola compassionevole, fattasi carne in Cristo, è il buon samaritano di cui ci ha parlato Sirio, e che germoglia in ognuno di noi se non la sofferenza. I responsabili delle nazioni
Tụi mình đang ở Vatican, quốc gia bé nhất trên toàn thế giới. Và năm nay cũng là Jubilee, có nghĩa là năm thánh. Thì cũng là cái năm này thì cái cánh cửa Holy Door sẽ được mở ra cho mọi người đi qua để gột rửa tội lỗi của mình. Và cái cánh cửa đó chỉ mở 25 năm một lần thôi. Có nghĩa là nếu mà cho dù có là phạm nhân á thì không phải mọi người nha, cho dù có là phạm nhân thì có đi qua cánh cửa này thì mọi tội lỗi cũng sẽ được khoan hồng. Nhưng mà tụi mình lại không phải là theo đạo, thế nên là tụi mình sẽ quyết định không đi qua cánh cửa đấy nha. Rất nhiều đồ của giáo hoàng. Nhưng mà tụi mình thì không theo đạo Chúa, thế nên là địa điểm tâm linh như ở Rome thì cũng không có quá nhiều ý nghĩa tôn giáo đối với tụi mình, chỉ có ý nghĩa lịch sử thôi. Ở Vatican làm lễ, ý là mình không rõ là 4:30 hay là 5 giờ ở bên đạo họ sẽ làm lễ, nhưng mà ở trong nhà thờ chính thì đang làm, còn ở đây mọi người sẽ được livestream và nó sẽ có một cái loa khắp chỗ này luôn và nó vang vọng luôn đó. Đấy, cái này hồi xưa làm bằng đồng á. Người ta chạm con chó đây nè. Ủa mà chạm nhiều cái nỗi mà nó sắp luôn rồi. Không, cái đó là màu thực tế của nó. Màu vàng đồng vậy mới là màu thật á. Ê, con quạ kìa. Trinh ơi, đấy là con chim thật. Trời ơi, cứ tưởng là con giả. Hello. Đi ăn sinh nhật Trinh nha. Dở hả? Béo hả? Nó là body shaming mày đó pasta ơi. Ê, chỗ nào có cái này? Ăn sinh nhật Trinh. Có một đống rồi còn bắt thêm nữa hả? Nó béo lắm mày. Chúc mừng sinh nhật Trinh nha. Mình đặt cái này Trinh đi nè. Bây giờ mình đi này nha Trinh. Thay vì đi bus mình đi ê Trinh ơi, con này nó chỉ có một con thôi, tao mạnh dạn đấy là Uno Frigate. Sáng nay cái con 4 kia là Quad Frigate. Trời ơi, tụi mình đã về nhà và bật Doraemon lên coi. Và Doraemon ở Ý, cái giọng nó men ơi là men luôn. Rồi, bây giờ tụi mình sẽ đi đến Trevi Fountain nha. Thì hình như chúng ta sẽ phải xếp hàng. Lý do mà tụi mình phải để Trevi Fountain ở cuối tại vì vào mỗi thứ hai thì họ thay nước và gom xu định kỳ. Thế nên là lúc tụi mình đến thì không có nước. Fun fact là hàng năm Trevi Fountain thu về được 1,25 triệu euro. Chỉ tính riêng việc du khách ném xu xuống dưới đây. Rồi, xong rồi chúng ta sẽ đến một quán nào đó ăn cái súp ly. Tại vì Trinh bắt ăn súp ly. Ăn súp ly nha Trinh. Nó có gì bên trong? Cơm hả? Cơm phô mai hả? Có nhạc một xíu. Mặn mà. Please note that a digital ticket can be changed before the train shuttle to mark the time purchased. Choose the digital ticket for your next trip, even at the ticket. Và đã đến lúc mình đi về. Tụi mình đi ra sân bay, và cái sân bay này còn T1, T2, T3 nữa. Siêu giống Tân Sơn Nhất. Thế nên là đi về thôi. Hà Lan đang vẫy gọi.